Chào mừng các bạn đến với Ngôn Tình Mỗi Ngày, chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Ngày tôi xuất viện sau thời gian ở cữ, Tống Hành đích thân đến đón. Anh mang theo chiếc bánh hạt dẻ mà tôi yêu thích nhất, cùng một tờ đơn ly hôn. Gương mặt anh không có lấy một chút do dự hay áy náy, chân sắp trở về từ nước ngoài nên. Tôi nhìn xuống tờ giấy trước mặt, trong đó ghi rõ, công ty sẽ thuộc về anh, còn mọi tài sản còn lại sẽ giao cho mẹ con tôi. Tôi gật đầu, xem như vừa ý, vẫn cố nặn ra một nụ cười. Tống Hành, công ty là công sức chúng ta cùng vun đắp bao năm qua, vậy mà anh nỡ vứt bỏ như thế sao? Tống Hành đưa cây bút cho tôi, giọng đều đều. Em biết rõ mà, từ đầu công ty được lập nên là để hoàn thành giấc mơ của Chân Chân. Ngoài công ty ra, anh để lại tất cả cho em rồi còn gì. Tôi cầm bút, không chút chần chừ, nhanh chóng ký tên, sợ mình mềm lòng sẽ thay đổi quyết định. Thấy vậy, anh thoáng sửng sốt. 4 năm tình cảm, em không hề luyến tiếc chút nào sao? Tôi cúi xuống nhìn đứa bé trong tay, mỉm cười nhẹ nhàng. Chúc anh và cô Hứa mãi mãi hạnh phúc. Vào nội dung chuyện. Sau thời gian ở cữ, Tống Hành nhiệt tình lái xe đưa tôi đến cục dân chính. Khi nhận tờ giấy chứng nhận ly hôn, tôi thấy rõ sự nhẹ nhõm hiện lên trên khuôn mặt anh, vẻ tươi tỉnh mà đã lâu lắm tôi không còn thấy. Anh cúi xuống nhìn tôi và nói, lát nữa anh phải quay về thu dọn hành lý, chuẩn bị chuyển ra. Tôi gật đầu nhẹ nhàng, không sao cả, cứ thoải mái. Anh nhìn tôi chằm chằm, như muốn tìm ra điều gì đó bất thường, em không còn giống trước nữa. Tôi nghiêng đầu, mỉm cười, không giống chỗ nào. Anh cứ nghĩ em sẽ. Tôi cắt ngang, sẽ gào khóc níu kéo, hay van xin anh vì con. Đừng tưởng tượng nhiều, nên tranh thủ về nhà sớm đi, cô Hứa chắc sắp hạ cánh rồi. Đừng để cô ấy chờ. Khi tôi trở về, trời đã ngả chiều, cô bảo mẫu đã dỗ bé ngủ ngon lành. Tống Hành đứng bên nôi hồi lâu, ánh mắt lơ đãng, đặt tên cho con chưa. Tôi nhìn nét mặt cố tỏ vẻ bận tâm của anh mà thấy khôi hài. Rõ ràng trong đầu đang nghĩ đến chuyện khác, lại cố diễn vai người cha mẫu mực. Tôi thản nhiên đáp, tên con là Chu Thiên Kỳ. Chữ Kỳ mang ý nghĩa như ngọc chân quý vô cùng. Anh khựng lại, Chu Thiên Kỳ, nhưng con mang họ Tống. Tôi mỉm cười, anh quên rồi à? Trong giấy ly hôn ghi rõ quyền nuôi con thuộc về tôi. Tôi ngừng vài giây rồi nói tiếp, dù gì anh cũng là cha đứa bé. Nếu sau này con lớn, muốn gặp anh, tôi sẽ không cản. Anh trầm mặc vài giây rồi khẽ thở dài, có vẻ hối lỗi, cảm ơn em, Chu Nhan. Sau này tiền nuôi con anh sẽ chu cấp đầy đủ. Tôi bình tĩnh từ chối, không cần. Tôi có thể tự chăm sóc con. Anh nên tập trung vào cuộc sống mới với người anh chọn. Anh cúi đầu kiểm tra điện thoại, vậy, tạm biệt. Tôi khẽ gật đầu, chào anh. Tôi nói rồi vẫy tay nhẹ nhàng tiễn anh ra cửa, khép cánh cửa lại với một cảm giác nhẹ nhõm chưa từng có. Cuối cùng cũng có thể buông bỏ mọi thứ liên quan đến anh. Sau khi anh rời đi, tôi lập tức chặn toàn bộ số liên lạc, rồi nhanh chóng đưa 3 căn nhà mình đang sở hữu lên sàn bất động sản. Tôi niêm yết mỗi căn với mức giá thấp hơn thị trường khoảng 5%, nên chúng đều được bán nhanh chóng. Từ khoản tiền bán 2 căn, tôi thanh toán hết một căn hộ gần trường học chất lượng tốt, phần còn lại gửi tiết kiệm lấy lãi, một phần giữ làm vốn xoay vòng, chờ thời điểm thích hợp để bắt đầu lại. Một ngày nọ, tôi nhận được cuộc gọi từ một số lạ. Xin hỏi có phải là Chu Nhan không? Tôi là Hứa Chân Chân. Tôi hơi bất ngờ. Sao cô ta lại gọi tôi? Tôi điềm tĩnh hỏi lại, là tôi. Có chuyện gì sao? Giọng cô ta vội vàng, Tống Hành gặp tai nạn. Tôi không cùng nhóm máu với anh ấy, cô có thể tới bệnh viện truyền máu giúp không? Nghe vậy tôi chỉ thấy nực cười. Tôi và anh ta đã hoàn tất ly hôn gần nửa năm. Ngay ngày hôm sau, nghe đâu họ đã đăng ký kết hôn. Giờ thì lại tìm tôi để xin máu. Tôi bình tĩnh đáp, cô Hứa, tôi và Tống Hành đã cắt đứt quan hệ pháp lý. Có lẽ cô gọi nhầm người rồi. Phía bên kia im lặng một lúc rồi nghẹn ngào lên tiếng, tôi mới về nước, không quen ai cả, chỉ biết mỗi cô. Xin cô giúp anh ấy lần này. Tôi chỉ thấy buồn cười. Cô ta giả vờ đáng thương cũng khéo thật. Tôi cười nhạt, có lẽ cô xa quê lâu nên chưa rõ điều kiện y tế hiện tại. Nhóm máu của Tống Hành cũng không hiếm, ngân hàng máu vẫn còn dồi dào. Cô nên nhờ bác sĩ, không cần tìm đến tôi. Dứt lời, tôi không chần chừ gì mà cúp máy ngay. Tôi và Tống Hành quen nhau trong một buổi xem mắt. Khi đó tôi đã 26 tuổi, bị gia đình thúc ép lập gia đình, còn trong số những người được giới thiệu, anh ta là người có điều kiện nổi bật nhất. Anh ấy luôn giữ thái độ nhã nhặn, ăn nói từ tốn, dáng người cao, phong thái tự tin, là thạc sĩ tốt nghiệp từ trường đại học danh giá. Tôi hỏi anh, đây là mối tình thứ mấy của anh rồi? Anh hơi ngượng, cười nhẹ. Nếu nói thật thì, đây là lần đầu tiên. Thật vậy sao? Nhìn vẻ mặt kinh ngạc của tôi, anh cũng bật cười. Không thể tin nổi đúng không? Kể từ đó, anh bắt đầu chủ động theo đuổi tôi một cách nghiêm túc. Tống Hành không nói sai. Chỉ anh chưa từng đề cập đến việc trong lòng anh luôn cất giấu hình bóng của một người khác.
Người mà anh xem là ánh trăng trong tim. Sau khi kết hôn, tôi cùng anh gây dựng một công ty giải trí từ hai bàn tay trắng. Dần dần, những nghệ sĩ trẻ do chúng tôi ký kết hợp đồng cũng bắt đầu gây được tiếng vang. Ngày đăng ký thành lập công ty, tôi hỏi anh, chúng ta đặt tên công ty là gì thì hay? Anh chẳng mất nhiều thời gian suy nghĩ, gọi là Chân Ức Truyền Thông. 3 năm sau, tôi mới biết lý do thật sự đằng sau cái tên ấy. Hôm đó anh uống rất say, đến mức tài xế phải cõng vào nhà. Từ ngày cưới nhau đến giờ, chưa lần nào tôi thấy anh rơi vào trạng thái như vậy. Mồm anh cứ liên tục gọi tên. Chân Chân, anh thật sự nhớ em. Chân Chân là ai? Tên gọi đó chưa từng xuất hiện trong cuộc sống hôn nhân của chúng tôi. Tôi từng nghĩ tới đủ mọi khả năng, tự nhủ phải bình tĩnh dù điều tồi tệ nhất xảy ra. Đêm đó, tôi ngồi bên anh không rời nửa bước, lau dọn, chăm sóc khi anh nôn ói liên tục vì quá chén. Sáng hôm sau, thấy tôi thiếp đi bên mép giường, anh nhẹ nhàng vuốt má tôi rồi nói bằng giọng ân cần. Em vất vả rồi, vợ à. Tôi cười nhẹ. Hôm qua anh gọi mãi tên Chân Chân. Người đó là ai vậy? Có lẽ vì câu hỏi quá trực diện, nên anh chợt bật dậy khỏi giường, vẻ mặt lộ rõ bối rối. Một lúc lâu sau, anh mới mở lời. Anh và Chân Chân không có gì mờ ám như em nghĩ đâu. Tôi nhìn anh, hỏi lại. Vậy mối quan hệ đó là gì? Anh châm một điếu thuốc, trầm ngâm. Tụi anh lớn lên cùng nhau. Vài năm trước cô ấy ra nước ngoài. Nhưng em yên tâm, tụi anh chưa từng vượt quá giới hạn. Tôi cảm thấy như có thứ gì đó lạnh buốt xuyên từ đầu xuống lòng bàn chân. Nhìn người đàn ông từng đầu ấp tay gối 3 năm, tôi bỗng thấy vô cùng xa lạ. Tôi bật cười, chất giọng tràn đầy cay đắng. Mỗi năm anh đều sang Anh công tác, chẳng phải vì muốn gặp cô ấy sao? Tống Hành không trả lời, cúi đầu im lặng thật lâu. Từ sau ngày đó, chúng tôi sống trong cùng một căn nhà, nhưng mối quan hệ chẳng khác gì hai người xa lạ. Trớ trêu thay, 2 tháng sau, tôi phát hiện mình mang thai. Vì đứa bé, tôi từng muốn cho anh cơ hội, không muốn con mình phải sinh ra trong cảnh thiếu cha. Khi thai được gần 5 tháng, tôi đem giấy siêu âm đến cho anh xem. Anh cầm lấy, nét mặt rạng rỡ. Sao em không báo sớm? Đây là tin vui lớn mà. Tôi nhìn anh, hỏi lại. Anh thật sự quan tâm đến chuyện này sao? Đương nhiên rồi, anh cười lớn rồi bế bổng tôi lên, em và con là tất cả với anh. Nhìn anh khi đó, tôi từng nghĩ rằng có thể anh sẽ không làm người chồng lý tưởng, nhưng ít ra cũng sẽ là người cha không tồi. Nhưng niềm tin càng lớn, thất vọng càng sâu. Anh đưa tôi nhập viện tại bệnh viện tư tốt nhất. Những ngày cuối thai kỳ, tôi gần như phải nằm bất động. Thế nhưng anh lại rất ít khi xuất hiện. Anh thường giải thích, công ty không có em, một mình anh phải lo liệu tất cả. Bận lắm, lúc nào rảnh anh sẽ đến. Hôm tôi sinh con, tôi phải chịu đau đớn hơn 10 tiếng trong phòng sinh, một chân đã đặt tới quỷ môn quan. Anh không đến. Sau ca sinh, tôi nằm bất động trên giường, mệt lả. Người ở bên cạnh tôi lúc đó chỉ là trợ lý của anh. Cô ấy nói với tôi, chị vất vả rồi, chúc mừng chị. Tôi khẽ gật đầu, rồi hỏi, Tổng Giám đốc Tống đâu? Cô ấy lúng túng đáp, anh ấy nói hôm nay có khách quan trọng tới, phải ra sân bay đón, làm xong sẽ đến thăm chị. Tôi quen hết những đối tác lớn của công ty. Tôi ngẩng lên hỏi, khách hàng nào quan trọng đến mức vợ sinh cũng không đến? Cô gái không trả lời được, chỉ khuyên tôi nên nghỉ ngơi để hồi phục. Tôi không muốn làm khó người trẻ tuổi như cô, nên chỉ đáp lại bằng một cái gật đầu nhẹ. Tới ngày thứ 3 sau sinh, Tống Hành mới xuất hiện. Anh mang theo một bó hoa lớn, đưa cho tôi rồi cười nói, em vất vả quá. Sau đó, anh nhìn đứa trẻ đang nằm trong nôi. Thằng bé giống anh ghê. Tôi không muốn nhìn thấy anh ta thêm giây nào nữa. Tất cả cảm xúc dồn nén suốt thời gian qua cuối cùng cũng vỡ òa, nước mắt tuôn rơi không ngừng. Anh ta hốt hoảng. Sao vậy em? Em thấy không khỏe à? Tôi nghẹn ngào. Tống Hành, mấy ngày nay anh đi đâu? Anh có biết tôi đau đớn trong phòng sinh thế nào không? Anh từng nói tôi và con là quan trọng nhất với anh, nhưng vào lúc tôi cần anh nhất, anh ở đâu? Tôi khóc mỗi lúc một lớn, cố tình để anh cảm nhận sự dằn vặt. Tôi muốn anh phải cảm thấy hối hận, phải nhận ra lỗi lầm của mình. Cơ thể tôi lúc đó rất yếu, nước mắt càng làm tôi thêm kiệt sức, nhưng tôi vẫn nói tiếp. Nếu anh không còn tình cảm, tôi có thể buông. Nhưng lúc tôi suýt chết để sinh con cho anh, ít ra cũng xin anh dành một chút tình cảm cho tôi và đứa bé. Dù chỉ là một chút thôi. Tống Hành cúi đầu, vẻ mặt trĩu nặng. Anh xin lỗi Chu Nhan, anh sai rồi. Tôi quay mặt đi, lau nước mắt rồi cố nặn một nụ cười gượng gạo. Đừng xin lỗi, anh là chồng tôi, là cha của con tôi, cũng là người tôi từng yêu nhất. Chính tôi cũng cảm thấy câu nói ấy đầy chua xót. Nhưng đối với Tống Hành, nó rõ ràng tạo nên tác động mạnh mẽ. Từ hôm đó, Tống Hành bắt đầu thường xuyên xuất hiện trong phòng bệnh, tỏ ra là một người cha tận tụy. Mỗi lần anh ta đến, tôi lại rơi nước mắt. Tôi khóc vì những vất vả mình đã trải qua,
Vì những năm tháng cùng anh ta bắt đầu từ con số 0, cùng nhau gây dựng sự nghiệp, và vì tình cảm sâu đậm tôi từng dành cho anh. Tôi hiểu rõ, với tính cách của anh ta, không sớm thì muộn, anh ta sẽ cảm thấy chán nản. Khi sự kiên nhẫn cạn kiệt, hình ảnh người cũ dịu dàng sẽ lại trở nên lung linh trong ký ức anh ta. Giây phút anh ta mở lời đề nghị ly hôn, tôi biết chắc cũng chẳng còn xa. Những giọt nước mắt tôi rơi, phần nhiều không hoàn toàn xuất phát từ nỗi đau thật sự, mà là một kiểu kiểm soát cảm xúc. Tôi cần để anh ta thấy áy náy, để khi nói lời chia tay, anh sẽ có xu hướng bù đắp cho tôi nhiều hơn. Nhưng điều anh không hề biết, suốt thời gian qua, mỗi lần anh bí mật gặp Hứa Chân Chân, tôi đều nắm rõ. Từ sau khi biết đến sự tồn tại của người phụ nữ kia, tôi đã thuê thám tử tư theo dõi. Mỗi lần cô ta về nước, mỗi chuyến bay cô ta hạ cánh, tôi đều có thông tin đầy đủ. Rồi đến một ngày, sau 40 ngày tôi cố tình khóc lóc không dứt, Tống Hành cuối cùng cũng mất bình tĩnh. Anh ta lớn tiếng với tôi: "Chu Nhan, em thật sự quá phiền. Ngày nào cũng chỉ có mấy chuyện lặp lại đó. Em có thể chịu đựng, nhưng anh thì không. Anh thật sự không ngờ trước đây lại không nhận ra con người thật của em là như vậy. Nhìn lại bệnh viện đi, em có thấy ai khó chịu, bám giết như em không? Em chẳng khác gì mấy bà hay gây chuyện cả." Tôi nghe xong, cảm giác như một dòng máu nóng trào lên, nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh, hỏi lại: "Vậy anh muốn thế nào?" Anh ta không trả lời ngay mà im lặng hồi lâu, sau cùng mới mở miệng: "Ngày mai anh sẽ mang giấy ly hôn đến." Nói rồi, anh quay người rời khỏi phòng bệnh, không buồn ngoái lại. Chỉ có điều, Tống Hành không hề hay biết. Tôi đã lên kế hoạch cho cuộc ly hôn này từ trước đó rất lâu. Lý do rất đơn giản. Anh ta sẽ không sống được bao lâu nữa. Tôi gạt bỏ những hình ảnh trong quá khứ, tâm trí nhanh chóng tập trung lại vào cuộc gọi kỳ lạ từ Hứa Chân Chân. Rõ ràng bệnh viện có bác sĩ, có ngân hàng máu, tại sao cô ta lại gọi tôi? Sau khi ly hôn, mỗi người một ngả, chẳng còn liên quan gì nhau. Tại sao đúng lúc này cô ta lại nhớ tới tôi? Tôi chỉnh lại trang phục, trang điểm cẩn thận rồi gọi cho trợ lý của Tống Hành. "Tôi nghe nói anh ấy bị tai nạn, nghiêm trọng không? Hiện đang điều trị ở bệnh viện nào vậy?" Giọng cô trợ lý có chút bất ngờ trước sự quan tâm từ tôi, sau một thoáng ngập ngừng, cô đáp: "Ở Hoa Đông viện ạ. Chị định đến thăm sao?" Tôi nhận được cuộc gọi từ cô Hứa, nói cần truyền máu. Dù sao từng là vợ chồng, tôi cũng không thể làm ngơ. Giọng bên kia dường như nhẹ nhõm hẳn. "Vậy em nhắn chị địa chỉ cụ thể nhé. Anh ấy đang nằm ở phòng 901. Có cần em báo trước không ạ?" "Không cần, tôi tự đến." Tôi dập máy, bước ra khỏi nhà, trong lòng không ngừng đặt dấu hỏi về mục đích thật sự của Hứa Chân Chân. Khi tôi đến phòng bệnh, khung cảnh bên trong khá yên tĩnh. Tống Hành nằm trên giường, trán được quấn băng nhưng không có dấu hiệu chấn thương nghiêm trọng. Anh đang ngắm nhìn khung cảnh bên ngoài qua cửa sổ, không hề phát hiện ra sự hiện diện của tôi. Tôi tiến lại gần, nhẹ nhàng gõ vào cánh cửa đã khép hờ. Anh quay đầu, bất ngờ khi thấy tôi. "Chu Nhan, sao em lại đến đây?" Tôi mỉm cười. "Cô Hứa gọi tôi, bảo anh cần truyền máu. Tôi đến xem có giúp được gì không." Trong ánh mắt u ám của anh chợt xuất hiện một tia sáng mờ nhạt, nhưng rồi lại nhanh chóng vụt tắt. "Cảm ơn em, nhưng anh không sao đâu." Tôi đưa mắt nhìn quanh. Sao không thấy cô Hứa ở đây? Chắc là đi lo thủ tục rồi. "Vậy nếu anh không có vấn đề gì, tôi xin phép về trước." Vừa nói tôi vừa quay lưng chuẩn bị rời đi. Phía sau vang lên giọng anh. "Kể từ khi em chuyển nhà, anh tìm mãi vẫn không biết em ở đâu." Tôi dừng bước, quay lại nhìn anh. "Tìm tôi làm gì?" Ánh mắt anh né tránh, không dám đối diện. "Anh chỉ muốn gặp con một chút. Hồi trước tôi từng nói sẽ không cản trở quyền thăm con, nhưng thực tế, đó chỉ là một cách để anh sớm đồng ý ly hôn. Giờ lại lấy cớ đó để tiếp cận." Tôi không trả lời, cũng không quay lại, cứ thế bước ra khỏi phòng bệnh, để lại anh ở đó nhìn theo. Vừa bước ra khỏi phòng bệnh, tôi đã bắt gặp Hứa Chân Chân đứng ngay ngoài cửa từ lúc nào. Đây là lần đầu tiên tôi đối mặt trực tiếp với cô ta. So với hình ảnh trên mạng, ngoài đời trông cô ta càng thêm mong manh và dịu dàng, vẻ ngoài tinh tế, ánh mắt mềm mại, nhìn kỹ thì có vài phần giống tôi. Nhưng nghĩ lại, có lẽ trong mắt Tống Hành, người giống mới là tôi, còn cô ta mới là nguyên bản. Tôi vốn không có hứng dây dưa, định xoay người rời đi, nhưng giọng nói nhỏ nhẹ vang lên từ phía sau. "Chị Chu Nhan, là chị thật sao?" Tôi quay đầu nhìn cô ta, dáng vẻ không tranh đoạt, giọng nói mềm mỏng ấy giúp tôi lập tức hiểu rõ vì sao Tống Hành luôn canh cánh trong lòng hình bóng người con gái này. Thấy tôi không đáp, cô ta tiếp tục. "Em không ngờ chị lại đến thật. Cảm ơn chị nhiều lắm. Em mới về Bắc Kinh, hoàn toàn không quen ai, lúc đó quá hoảng nên mới gọi chị. Mong chị đừng thấy phiền." Tôi không còn tâm trạng để xã giao, chỉ nhẹ giọng đáp. "Anh ấy không sao là được. Tôi xin phép." Chưa kịp đi, Hứa Chân Chân đã bước lên chắn đường tôi, ánh mắt có phần khẩn thiết. "Chị, em có chuyện muốn nói riêng với chị. Mong chị dành cho em vài phút."
Tôi đoán chắc cô ta không gọi tôi đến đây chỉ để trò chuyện xã giao, nên chậm rãi hỏi. Cô muốn nói gì? Hứa Chân Chân nhìn tôi, giọng hơi chần chừ nhưng nhanh chóng đi vào trọng điểm. Lúc ly hôn, chẳng phải anh Tống Hành để lại cho chị tất cả tài sản sao? Hiện giờ công ty có chút vấn đề về vốn. Em biết anh ấy không tiện mở lời, nhưng chị có thể giúp được không? Dù gì công ty cũng là công sức của cả hai người. Tôi nghe xong chỉ thấy buồn cười. Cuối cùng thì mục đích thật sự cũng lộ rõ. Họ muốn tiền, mà còn là kiểu đòi tận gốc rễ. Khi ly hôn, Tống Hành giữ lại công ty, để tôi cầm hết phần tài sản khác. Trong mắt anh ta, công ty mới là thứ sinh lời bền vững, còn nhà cửa hay tiền mặt chỉ là vật ngoài thân. Ngày trước chúng tôi phân chia rõ ràng. Anh ta lo phần phát triển nội dung và phát hành, còn tôi phụ trách tài chính và quản lý nghệ sĩ. Cũng chính vì vậy, anh ta không ý thức được vai trò sống còn của dòng tiền. Khi nguồn tài chính bị rút đi, công ty chẳng khác gì cỗ máy khô dầu, chờ ngày tê liệt. Tống Hành không thể tiếp tục vung tiền cho Hứa Chân Chân như trước, nên việc cô ta sinh ra bất mãn cũng chẳng có gì bất ngờ. Tôi nhìn người con gái trước mặt đang cố gắng lấy lòng, rồi nhẹ nhàng đáp lại bằng giọng điệu đầy thương cảm. Cô cũng biết công ty là do tôi cùng Tống Hành gây dựng sao? Tôi đã buông bỏ tất cả, nhưng lại chân ức cho hai người. Giờ còn muốn gì ở tôi nữa? Nghe tôi nói vậy, Hứa Chân Chân cúi đầu nhỏ nhẹ. Anh ấy đã để lại cho chị nhà, xe cùng hơn 20 triệu. Bọn em không tham đâu, chỉ cần chị giúp bọn em 1.000 vạn là được rồi. Phần còn lại chị giữ lại lo cho con. Tôi nhìn vẻ mặt thản nhiên của cô ta, trong lòng không khỏi thắc mắc, sao có thể nói ra những lời như vậy mà không cảm thấy xấu hổ. Tôi thở dài, giọng đầy tiếc nuối. Hứa tiểu thư, khi công ty chuẩn bị niêm yết, định giá từng lên tới vài trăm triệu. Tôi cầm bao nhiêu đó, tính ra chẳng đáng là bao. Tôi ngừng lại một nhịp, rồi tiếp. Tôi biết cô học nghệ thuật biểu diễn ở nước ngoài. Trước kia anh ấy từng nói công ty được lập ra để hoàn thành ước mơ sân khấu của cô. Tôi không hề tranh giành điều đó, thậm chí còn dốc hết sức hỗ trợ suốt 4 năm rồi mới rút lui. Nghe cô nói vậy, chẳng lẽ công ty đang cạn vốn thật sao? Hứa Chân Chân nhẹ giọng xác nhận. Vận hành doanh nghiệp chỗ nào cũng cần tiền. Anh ấy lại là cha đứa bé, chị giúp một chút cũng là điều nên làm. Cô ta vừa nói vừa rút từ trong túi áo một tờ giấy. Đây là tài khoản ngân hàng, chị chỉ cần chuyển vào đây. Xem ra mọi thứ đã chuẩn bị kỹ từ trước, nhưng thật ra tiền đó dùng cho công ty hay cho tiêu dùng cá nhân, chỉ có cô ta rõ nhất. Tôi nhìn cô ta, tỏ vẻ áy náy. Cô Hứa, thật ra tôi rất muốn giúp, nhưng trùng hợp thay, gần đây tôi đã dồn toàn bộ tài sản vào quỹ đầu tư ủy thác. Bây giờ trong tay tôi chỉ còn vài chục nghìn. Tôi lấy giọng chân thành nhất có thể. Nếu hai người thực sự khó khăn, tôi có thể cho mượn 3, 5 vạn, không cần vội trả lại đâu. Hứa Chân Chân mở to mắt nhìn tôi, lộ rõ sự ngờ vực. Chị đang đùa à? Tôi bình tĩnh lắc đầu. Tôi nói thật lòng, nếu tôi còn khả năng, chẳng lẽ lại không giúp? Nghe đến đây, vẻ mặt Hứa Chân Chân thay đổi hẳn, lời lẽ trở nên sắc bén. Chị thôi đi, nếu không muốn giúp thì nói thẳng, diễn đến đây là đủ rồi. Quả nhiên, đến lúc bị từ chối, bộ mặt thật của cô ta liền lộ rõ không chút che giấu. Tôi từ tốn lấy ra một tấm danh thiếp trong túi. Đây là thông tin liên hệ của một đơn vị từng đầu tư vào Chân Ức, có thể họ sẽ quan tâm nếu công ty cần vốn. Hứa Chân Chân nhìn tôi một lúc rồi nhận lấy, giọng có phần dịu đi. Chị thật sự sẵn lòng giúp sao? Tôi gật đầu. Tôi không oán hận gì cả. Cô ta ngập ngừng hỏi. Chị không giận em à? Tôi nhìn thẳng vào mắt cô ta, nhếch môi cười. Tôi có thể hận gì đây? Ai cũng có quyền tìm kiếm hạnh phúc. Tống Hành yêu cô, tôi nhường đường cũng xem như là buông bỏ. Chẳng phải ai cũng nhẹ lòng hơn sao? Tôi ngừng một chút rồi nhắc thêm. Dạo này tôi thấy sắc mặt anh ta không ổn. Cô nên đưa anh ấy đi khám tổng quát. Tốt nhất là làm đầy đủ các xét nghiệm cần thiết. Nói xong, tôi rời khỏi hành lang bệnh viện mà không quay đầu lại. Ra tới cổng, tôi lấy tờ giấy ghi số tài khoản mà Hứa Chân Chân đưa cho, tiện tay ném vào thùng rác. Tôi lấy khăn ướt trong túi, lau sạch từng ngón tay như thể vừa chạm phải thứ gì dơ bẩn. Cô ta còn hỏi tôi có hận không? Thật sự nực cười. Có gì đáng để hận chứ? Người mà cô ta xem là quý giá, người mà cô ta ra sức giữ lấy, Tống Hành ấy, sớm muộn cũng chẳng sống được bao lâu nữa. Việc gì tôi phải tranh giành? Con tôi mỗi ngày một lớn, nhờ mẹ tôi và cô bảo mẫu thay phiên chăm sóc, tôi cuối cùng cũng có thời gian bắt đầu gây dựng lại sự nghiệp. Dạo gần đây, trong nhóm trò chuyện riêng với một vài nghệ sĩ cũ, thỉnh thoảng lại có người than thở. Chị ơi, tình hình ở Chân Ức hiện tại tệ lắm. Nghe nói cô Hứa Chân Chân vốn học nhạc kịch ở nước ngoài, nhưng lại không hiểu gì về vận hành công ty. Thế mà anh Tống vẫn nghe theo mọi lời cô ta. Giờ công ty tiết kiệm đến từng đồng, tụi em đi quay chương trình cũng phải nhìn sắc mặt người khác. Hồi đó có một công ty định đầu tư, nhưng sau vài lần gặp mặt cô Hứa, không hiểu sao lại rút lui luôn. Không sai, em đã mất 2 hợp đồng đại diện chỉ vì bị đình trệ. Cứ tiếp tục như vậy thì sự nghiệp coi như xong. Tôi thầm tính,
mấy đứa này sắp hết hạn hợp đồng với Trân Ức. Tôi nhắn một câu nửa đùa nửa thật. Nếu chị mở một công ty mới, mời tụi em về, có đi theo không? Phản hồi đến dồn dập. Có, em theo chị đến cùng. Chị đừng chọc em đợi ngày này lâu rồi đấy. Tôi cúi đầu cười. Nhóm nghệ sĩ trẻ này đang bước vào giai đoạn phát triển, nếu cứ tiếp tục bị Trân Ức kìm hãm, chẳng khác gì tự hủy tương lai. Lần này, tôi quyết định đặt tên công ty mới là Truyền thông Thiên Kỳ. Khi các nghệ sĩ lần lượt chấm dứt hợp đồng và đăng bài chia tay công ty cũ, tin tức nhanh chóng leo lên bảng xếp hạng tìm kiếm. Tôi đang ngồi trong văn phòng mới, xem xét hợp đồng quản lý thì điện thoại bất ngờ đổ chuông. Số lạ, nhưng tôi biết là ai. Tôi do dự đến lần gọi thứ 3 mới ấn nghe. Giọng bên kia đúng như dự đoán, Hứa Chân Chân. Chu Nhan, cô có cần phải tuyệt tình đến mức này không? Không giúp tôi và Tống Hành thì thôi, giờ còn quay lại giành người à? Tôi hỏi lại, cô đang nói đến chuyện gì? Cô còn giả vờ à? Cái công ty tài chính cô giới thiệu lúc trước, vừa gặp mặt đã đòi cổ phần lớn. Cô tưởng tôi ngây thơ lắm sao? Giọng cô ta lộ rõ sự mất kiểm soát. Bây giờ cô lại dụ dỗ hết nghệ sĩ bên tôi thật không hiểu ngày trước Tống Hành nhìn chúng cô ở điểm nào. Tôi giữ giọng bình thản. Cô Hứa, không biết Tống Hành đã nói chưa, nhưng những nghệ sĩ đó là do tôi trực tiếp ký hợp đồng, đào tạo và định hướng. Trong ngành này, thời gian phát triển ngắn, không thể chờ đợi quá lâu. Hơn nữa, tôi có nghe nói tình hình tài chính bên cô dạo này không mấy khả quan. Nghe vậy, giọng cô ta càng cao hơn. Còn không phải vì Tống Hành ly hôn mà đưa hết tài sản cho cô sao? Tôi nhẹ nhàng đáp. Đó là vì anh ta chọn theo đuổi tình yêu của mình. Tình yêu cao cả đến mức sẵn sàng từ bỏ gia đình, chấp nhận trắng tay. Tất cả những gì đang xảy ra hôm nay là kết quả anh ta phải đối mặt. Tôi nghĩ giữa chúng ta không còn gì để nói. Và nếu có, người nên nói chuyện với tôi cũng không phải là cô. Tôi nói xong liền cúp máy. Lúc đó, tôi chợt nghĩ, không biết dạo này tình trạng sức khỏe của Tống Hành ra sao. Hứa Chân Chân rõ ràng chẳng hề để tâm đến lời tôi từng nhắc. Có lẽ đến giờ vẫn chưa đưa anh ta đi kiểm tra tổng quát. Tôi gặp lại Tống Hành trong buổi hội nghị ra mắt dự án phim truyền hình đầu năm của một nền tảng lớn. Anh ta và Hứa Chân Chân cùng xuất hiện ở sảnh, tay trong tay. Bụng cô ta hơi nhô ra, rõ ràng đang mang thai. Tống Hành trông thấy tôi, định đưa tay chào, nhưng ngay lập tức bị cô ta kéo xuống. Tôi nhìn kỹ, sắc mặt anh ta tái nhợt, môi cũng hơi thâm, nhìn từ xa tưởng vẫn ổn, nhưng lại giống như một người đang bị hút cạn sức lực. Giữa giờ nghỉ, tôi chờ anh ta ở khu vực trà nước, mở lời trước. Gần đây anh có đi khám chưa? Trông anh mệt mỏi lắm. Anh ta có vẻ hơi bất ngờ. Em đến chỉ để hỏi chuyện đó sao? Tôi gật đầu. Sức khỏe quan trọng hơn mọi thứ, công việc có thể tạm gác. Anh ta nhìn tôi, dịu giọng. Chắc do làm việc nhiều quá nên hơi xuống sức. Còn em với con vẫn ổn chứ? Tôi đang định trả lời thì Hứa Chân Chân từ phía sau bước đến, chen vào giữa câu chuyện. Gặp lại người cũ, vẫn còn khó dứt à? Tống Hành lên tiếng. Đừng hiểu lầm, anh và Chu Nhan đã không liên lạc từ lâu. Tôi nhìn anh ta, nhớ lại trước kia chính anh cũng từng nói với tôi. Anh và Chân Chân không phải như em nghĩ. Tôi liếc nhìn chiếc bụng hơi nhô của Hứa Chân Chân, nở nụ cười nhẹ. Có thời gian thì nên chú ý đến sức khỏe của chồng mình nhiều hơn. Cô ta ngẩng đầu, giọng đầy tự tin. Con tôi sẽ được nuôi dưỡng trong một gia đình đủ đầy, chứ không như một số đứa trẻ, lớn lên trong cảnh thiếu cha. Ngay lập tức, Tống Hành kéo nhẹ áo cô ta, nói nhỏ. Đừng tiếp tục nữa. Tôi nhìn cô ta mà không khỏi thấy xót xa. Nếu cô ta vẫn tiếp tục thờ ơ với sức khỏe của Tống Hành, rất có thể đứa trẻ kia sẽ chẳng bao giờ được gọi một tiếng cha trọn vẹn. Tôi trở lại chỗ ngồi, không mấy để tâm đến hai người kia. Sự thật là, nửa năm trước, trong buổi kiểm tra sức khỏe định kỳ hàng năm của công ty, tôi và Tống Hành đều có tên trong danh sách. Cũng chính tại buổi đó, tôi phát hiện mình đã mang thai. Do anh ta vướng lịch làm việc, tôi là người thay mặt đến nhận kết quả. Trong hồ sơ của anh ta, tôi đọc được dòng chẩn đoán nghi ngờ, phổi xuất hiện vùng mờ lớn, khả năng cao là ung thư giai đoạn chung, cần xét nghiệm và điều trị ngay lập tức. Lúc ấy, tôi đang mang thai, gọi mãi mà điện thoại của anh ta không liên lạc được. Tôi lo lắng cầm kết quả đi tìm, nhưng bên thám tử tư lại báo anh ta đang ăn tối cùng Hứa Chân Chân. Bức ảnh gửi về cho thấy rõ, Tống Hành ngồi đối diện cô ta, nụ cười sáng rỡ trên khuôn mặt anh ta là điều tôi chưa từng nhìn thấy suốt thời gian ở bên nhau. Tôi và anh ta bên nhau 4 năm, cuối cùng vẫn chỉ là một cái bóng đứng sau ánh trăng trắng trong tim anh chính là Hứa Chân Chân. Tối hôm ấy, tôi đặt kết quả khám sức khỏe cùng với báo cáo tài chính công ty lên bàn làm việc của anh. Trước khi rời đi, tôi chỉ gửi cho anh một tin nhắn. Báo cáo em để trên bàn rồi, anh nhớ xem. Nhưng đến tận lúc dọn ra khỏi nhà, anh ta vẫn chưa đụng đến xấp tài liệu ấy. Trong lòng anh, chưa bao giờ có vị trí dành cho tôi. Tính theo thời gian, nếu không điều trị kịp thời, e rằng Tống Hành thật sự không thể vượt qua mùa đông năm nay. Thời gian trôi qua nhanh chóng,
Truyền thông Thiên Kỳ dưới sự quản lý của tôi dần ổn định và phát triển mạnh mẽ. Tôi từng nghĩ bản thân sẽ không còn bất kỳ liên quan nào đến Hứa Chân Chân và Tống Hành. Nhưng rồi, một ngày nọ, Hứa Chân Chân xuất hiện trước văn phòng của tôi. Cô ta trông tiều tụy, nhưng vẫn giữ vẻ ngoài được chăm chút kỹ lưỡng, khoác trên người bộ đồ Chanel dáng suông. Vừa thấy tôi, cô ta đã bật khóc nức nở. "Chu Nhan, Tống Hành sắp không qua khỏi, con em rồi sẽ lớn lên mà thiếu vắng cha." Tiếng nấc vang lên từng chập, gương mặt đầy nước mắt. Sao số phận của cả hai chúng ta lại bất hạnh như vậy? Với khả năng diễn xuất ấy, nếu không biết trước cô ta học nhạc kịch, tôi đã tưởng là diễn viên chuyên nghiệp. Cô ta vừa nói vừa khuỵu người xuống sàn. Tôi bước đến, dìu cô ta lên ghế sofa. Tôi hỏi thẳng, "Hôm nay cô đến tìm tôi là vì chuyện gì?" Cô ta ngước lên, ánh mắt đầy chân thành. "Bác sĩ nói anh ấy không còn nhiều thời gian. Em muốn đưa anh ấy sang Thụy Sĩ dưỡng bệnh, đó là nơi anh ấy luôn yêu thích, để anh ấy có thể ra đi trong thanh thản." Sau một chút ngập ngừng, cô ta nói tiếp, "Em và anh ấy cũng không còn đủ sức điều hành Chân Ức nữa. Vì đây là công ty chị từng đồng sáng lập, em muốn gửi lại cho chị." Tôi nhìn cô ta, trong lòng không khỏi đề phòng. Cái gọi là gửi gắm ấy, chẳng qua là cái cớ để thuyết phục tôi. Tôi hỏi lại, "Cô nói là sẽ không quay về nữa sao?" Cô ta gật đầu. "Đúng vậy, sau này em sẽ không trở lại." Nghe vậy, tôi khẽ nheo mắt, dò xét. Ý cô là muốn dứt bỏ mọi trách nhiệm. Không trả lời trực tiếp, cô ta lấy từ túi ra một xấp giấy được kẹp gọn gàng. "Em nhờ bộ phận tài chính soạn sẵn hợp đồng rồi, chuyển nhượng lại toàn bộ Chân Ức cho chị. Giá gốc thôi, em chỉ cần một khoản tiền nhỏ để lo chi phí sinh hoạt ở Thụy Sĩ." Lòng thương hại vừa lóe lên trong tôi lập tức biến mất hoàn toàn. Thì ra mục đích đến đây là để bán tháo một công ty đang xuống dốc, đổi lấy tiền bỏ trốn. Tôi lật qua hợp đồng xem sơ. 50 triệu tệ. Tôi xác nhận lại con số. Không sai, cô ta thực sự dám mở miệng đòi giá đó. Tôi nhìn cô ta, giọng nhẹ nhàng. 50 triệu là con số không nhỏ đâu. Thấy tôi vẫn tiếp tục trò chuyện, cô ta lập tức tiến gần, tỏ vẻ nhiệt thành. Hồi trước chính chị từng nói Chân Ức từng được định giá 200-300 triệu. Bây giờ mua lại chỉ cần 50 triệu, quá lời rồi còn gì. Lời nói này thật khiến người ta ngạc nhiên. Thực tế, Chân Ức hiện tại chỉ là một cái vỏ rỗng. Không còn nghệ sĩ nổi bật, nợ lương nhân viên, các khoản đầu tư đều thất bại. Muốn tôi bỏ ra một số tiền lớn như vậy để ôm đống rác ấy về. Tôi đứng dậy, thái độ dứt khoát. "Xin lỗi, chuyện này tôi không thể giúp." Hứa Chân Chân cắn môi, hỏi lại. "Nếu 50 triệu quá cao, vậy 40 triệu thì sao?" Tôi lắc đầu, giọng cứng rắn hơn. "Dù là 400 triệu hay 400.000, tôi đều không muốn." Cô ta trừng mắt nhìn tôi. "Chị không thể để công ty mà chính tay chị từng gây dựng sụp đổ như vậy chứ?" Tôi mỉm cười, đáp lại bằng giọng điềm tĩnh. "Tôi đã để lại tất cả cho cô rồi. Từ công ty đến con người, đều giao hết." Thấy tôi không có ý nhượng bộ, cô ta bắt đầu to tiếng. "Chị thật ích kỷ. Một chút tiền cũng không bỏ ra nổi sao? Lúc trước chẳng phải chị đã lấy hết mọi thứ rồi sao?" Cô ta tiếp tục la mắng, càng lúc càng lớn tiếng. "Chị quá mưu mô, đẩy toàn bộ trách nhiệm lên Tống Hành, còn mình thì cao chạy xa bay." Tôi lạnh giọng đáp lại. "Ngày đó, chính anh ta là người chủ động để lại công ty. Tôi không ép buộc. Mà nếu tôi nhớ không nhầm, chính cô là người khuyên anh ta đưa ra quyết định đó." Hứa Chân Chân giận dữ hét lên. "Thì sao chứ? Là tôi đấy. Lúc ấy Tống Hành nói công ty có giá trị 500 triệu, ai ngờ toàn là lời ba hoa. Nếu không vì bị lừa, tôi đã chẳng thèm ngó ngàng gì đến cái công ty mục nát đó." Cô ta quá tức giận nên không hề nhận ra sau lưng cô ta, Tống Hành đã đứng đó từ lúc nào. Anh ta trông tiều tụy, hốc hác, đứng im lặng, ánh mắt đờ đẫn nhìn người phụ nữ trước mặt. Tôi lặng lẽ nói, "Tôi tưởng hai người là mối tình sâu đậm nhất đời nhau." Hứa Chân Chân nghiến răng, gần như gào lên. "Tình yêu gì chứ? Nếu không phải anh ta suốt ngày khoe khoang, tôi chẳng dại mà rời nước Anh quay về đây. Anh ta đúng là một kẻ hão huyền không thuốc chữa." Cô ta còn chưa nói hết, thân thể đã chao đảo. Tống Hành vội vàng bước tới đỡ cô ta đứng vững. Hứa Chân Chân vừa quay lại, mặt tái xanh khi thấy anh ta. "Anh đến lúc nào?" Tiếng Tống Hành khàn đặc. "Từ lâu rồi." Một lát sau, anh ta nói, "Chúng ta đi thôi, đừng tiếp tục ở lại làm phiền người khác." Từ đó về sau, tôi không còn gặp lại họ nữa. Lần cuối tôi nhận được cuộc gọi từ Tống Hành là qua máy bàn công ty. Dãy số ấy tôi từng thuộc lòng. Tôi nhấc máy. "Alo." Đầu dây kia im lặng hồi lâu. Khi tôi chuẩn bị gác máy, giọng anh ta vang lên. "Chu Nhan, là anh đây." Tôi biết. Một khoảng lặng nữa, rồi anh ta nói, "Anh xin lỗi." Tôi trả lời bằng giọng đều đều. "Không cần xin lỗi, tôi không còn điều gì để oán trách." Anh ta tiếp tục, "Hứa Chân Chân đã phá thai rồi trở về anh. Cô ấy sẽ không làm phiền em nữa." Tôi gật đầu, im lặng vài giây rồi trả lời ngắn gọn, "Gọi tôi chỉ để báo việc đó."
Giọng anh ta nghẹn ngào. Anh chỉ muốn nói, anh đã sai rồi. Trước đây anh có cơ hội làm một người chồng tốt, một người cha tốt, nhưng anh không biết trân trọng. Giờ anh hối hận. Tôi không đáp. Anh ta lại tiếp lời. Trong thời gian điều trị, ngày nào anh cũng nghĩ đến em. Nghĩ đến những lần hai đứa thức đêm làm việc, nhớ lúc anh ốm, em luôn bên cạnh chăm sóc. Tôi cắt ngang, không giấu được sự lạnh nhạt. Giờ nói những chuyện đó có ích gì? Tiếng anh ta vang lên, nhỏ hơn nhưng cũng đau hơn. Anh muốn, trước khi qua đời, được nhìn thấy em và con một lần. Dù chỉ một lần thôi. Tôi đáp, không cần thiết. Sau đó dứt khoát cúp máy. Trái tim tôi nhói lên, nhưng tôi biết mình đã không còn là người phụ nữ ngày xưa nữa. Tôi từng yêu anh ta, từng hy vọng sẽ đi hết đời cùng nhau, nhưng tình yêu ấy mãi mãi chỉ là đơn phương từ một phía. Khi anh ta ra đi, để lại cho tôi một phong thư, cùng với phần tiền còn lại sau khi thanh lý công ty, tổng cộng 5 triệu. Tôi không mở thư. Tôi dùng toàn bộ số tiền đó lập một quỹ từ thiện, đặt theo tên anh ta. Đó là cách duy nhất tôi có thể dành cho anh, một chút cuối cùng để giữ lại thể diện. Kết thúc tại đây, không còn gì để níu giữ nữa. Chuyện đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã nghe chuyện trên kênh Ngôn Tình Mỗi Ngày. Hẹn gặp lại bạn ở những câu chuyện tiếp theo.